Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Mọi chuyện phải bắt đầu từ một nhóm WeChat. Chào mừng đến với cuộc tẩu thoát ký túc xá. Trong nhà vệ sinh tối om, khuôn mặt nát bét của người phụ nữ đột ngột xuất hiện trước mặt tôi. Khóe miệng nứt toác, treo nụ cười kỳ dị. Có thể viết một cái tên cho tôi không? Viết đi. Đã bảo tôi không biết chữ mà. Đừng làm phiền tôi đang định đi ngủ. Nhưng tôi phát hiện mình đã bị kéo vào một nhóm WeChat. Đây là nhóm gì vậy? Lại là trò đùa à? Người ta kéo vào rồi bật tính năng cầm nhắn tin toàn nhóm. Chắc là có vấn đề lớn rồi. Dễ thấy là mọi người trong ký túc cũng nhận ra là không bình thường. Không ổn rồi. Nhóm WeChat mà có tính năng cầm nhắn tin toàn nhóm sao? Số lượng người trong nhóm cũng sai. Số người tối đa trong một nhóm WeChat là 500 người, mà ở đây đã có tới 679 người rồi. Tôi thử thoát khỏi nhóm. Nhưng dù tôi thoát thế nào, nhóm này vẫn cứ ở đó. Chưa kịp thoát thì có thông báo mới trong nhóm. Chỉ còn 5 phút nữa là trò chơi bắt đầu. Các bạn ở ngoài ký túc, nhanh chóng trở lại nhé. Nếu không sẽ có hậu quả. Bây giờ bắt đầu đếm ngược. Người gửi là chủ nhóm. Ảnh đại diện là một đôi mắt. Tiêu Tiêu, vẫn còn ăn ngoài à? Có cần gọi bạn ấy về không? Này, các cậu không phải thật sự tin cái này chứ? Chuyện này chỉ là trò đùa thôi, lừa mấy đứa ngốc thôi mà. Tôi sẽ nhắn tin cho giáo viên chủ nhiệm ngay. Thực sự hành động này quá xấu. Ngay sau đó, Tiểu Linh lại không nhận được tín hiệu. Không có sóng sao? Sao không gửi được? Tin nhắn trong nhóm thì vẫn nhận được. Tiểu Linh không cam lòng, cứ cố gắng gửi tin nhắn. Nhưng tất cả đều vô ích. 1 phút sau, chúng tôi phát hiện ra chỉ có những người trong nhóm mới nhận được tin nhắn. Nói chính xác là chỉ có những người trong tòa nhà ký túc này mới nhận được tin nhắn. Mọi thứ quá kỳ lạ. Mọi người đều im lặng, không ai nói gì. Toàn bộ ký túc xá chỉ có âm thanh của thông báo tin nhắn WeChat. 53 người chưa đến. Ngay sau đó, những tiếng thét đau đớn vang lên từ ngoài cửa sổ. Không thể thấy rõ chuyện gì đang xảy ra. Chắc chắn chỉ là trò đùa thôi. Chuyện này quá lớn để là một trò đùa. Chắc chắn là nhà trường đã đồng ý. Tôi không muốn ở lại trường này nữa. Tôi muốn đi. Tiểu Linh hoảng sợ đến mức run rẩy. Giọng nói có phần run rẩy. Tiếng ồn bên ngoài đã im bặt. Bên ngoài vắng vẻ, không một bóng người. Chỉ có vết máu còn lại trên mặt đất, cùng với dấu vết kéo lê. Rõ ràng là họ cũng đã nhìn thấy cảnh tượng bên ngoài. Tiểu Linh sợ hãi ngồi bệt xuống đất. Tiểu Vũ lo lắng nhìn vào điện thoại. Tiêu Tiêu vẫn chưa trả lời tin nhắn. Không lẽ cậu ấy gặp chuyện gì rồi? Tiểu Vũ vừa dứt lời, ngay lập tức tiếng gõ cửa phòng vang lên. Ai đấy? Là tôi. Tiếng của Tiêu Tiêu vọng qua cửa. Chúng tôi xác nhận đi xác nhận lại nhiều lần, cuối cùng mới mở cửa cho cậu ấy vào. Tiêu Tiêu, cậu đi đâu vậy? Tôi đã gửi tin nhắn cho cậu mà mãi không thấy trả lời. Chúng tôi lo lắng quá đi. Tiêu Tiêu hít một hơi thật sâu, rồi bắt đầu kể lại những gì vừa trải qua. Ăn xong cơm, tôi đang vội vàng chạy về. Lúc đó tôi nghĩ chắc phải đi vệ sinh ở nhà vệ sinh tầng 3 thôi. Nhưng rồi lại ngủ gục luôn. Trong lúc mơ màng, tôi nghe thấy một người phụ nữ gọi tôi. Cô ấy hỏi tôi có giấy vệ sinh màu xanh hay đỏ. Tôi nghĩ chắc cô ấy bị điên rồi. Tôi đáp lại là không có giấy vệ sinh. Nói đến đây, Tiêu Tiêu bắt đầu trở nên rất kích động. Mọi người ơi, nghe tôi nói nhé. Phần gay cấn sắp đến đây. Tôi ngồi dậy, ngẩng đầu lên và thấy cô ấy mặc một chiếc áo choàng đỏ, tóc dài đến tận đất. Mắt cô ấy mở to lắm, con người gần như rớt ra ngoài rồi. Cảnh tượng này làm tôi giật mình. Suýt nữa tôi đã bị sạc cơm. Nửa đêm rồi mà lại chơi trò Casiple với tôi à? Tôi chửi một câu đồ ngốc rồi đi luôn. Cô ấy vẫn nhìn tôi với ánh mắt u oán. Tiểu Linh gần như sắp rơi nước mắt rồi. Không chừng đâu, có thể không phải là Casiple. Sau khi nghe Tiểu Linh kể hết câu chuyện, Tiêu Tiêu gọi là may mắn thoát chết. Tôi cầm điện thoại và chỉ họ xem tin nhắn trong nhóm. Chào mừng đến với cuộc đại tẩu thoát ký trong ký túc xá. 1. Trong ký túc xá tuyệt đối an toàn. 2. Từ 8 giờ sáng đến 10 giờ tối có thể đi lại trong tòa nhà ký túc xá. Sau 10 giờ tối, xin quay lại phòng ngủ. 3. Nếu không kịp về phòng đúng giờ, hãy vào nhà vệ sinh tầng 2 hoặc tầng 3 và gõ 3 tiếng vào phòng vệ sinh ở ngăn thứ 3 tính từ cuối. 4. Từ 10 giờ tối đến 8 giờ sáng, xin đừng mở cửa cho bất kỳ ai. 5. Mỗi ngày vào lúc 12 giờ và 8 giờ tối sẽ có cơm hộp cung cấp. 6. Mỗi phòng ngủ cử một người xuống tầng 1 nhận cơm.
Nếu trong cơm hộp có thịt lạ, xin đừng ăn phần cơm đó. 7. Trong tòa nhà ký túc xá không có phụ nữ đi bằng khứu tay. Nếu phát hiện, xin hãy tránh xa, đừng nói chuyện với cô ta. Đừng nói chuyện với cô ta. Nếu không, hậu quả tự chịu. 8. Máy bán hàng tự động có thể sử dụng từ 9 giờ tối đến 9 giờ 59 phút tối mỗi ngày. 9. Phá vỡ quái thoại mới có thể rời đi. Đây là một trò chơi nhóm, chơi theo đơn vị phòng ngủ. Mẹ nói trẻ con không thể ăn vặt linh tinh. Vậy nên tôi đã thu hết đồ ăn vặt trong các phòng ngủ. Các anh chị chơi vui nhé. Tôi nhìn đồng hồ thấy 21 giờ 30 phút. Còn nửa tiếng nữa là đến giờ quy định về phòng. Lúc này, Tiểu Linh, cậu đi đâu vậy? Vừa mới chạm tay vào tay nắm cửa. Tiểu Linh kéo tôi lại. Ra ngoài xem thử, không thì đợi chốc. 3 người còn lại trong phòng đều im lặng. Họ cũng hiểu, càng sớm thu thập được nhiều thông tin càng có lợi. Nhưng đối mặt với điều chưa biết, họ cuối cùng vẫn không đủ can đảm. Bên ngoài tối đen như mực, chỉ có biển chỉ dẫn thoát hiểm phát ra ánh sáng xanh. Tôi sẽ đi với cậu. Tôi nhìn Tiểu Linh đang hơi run rẩy. Không cần đâu, tôi không muốn dẫn theo người thừa. Bây giờ máy bán hàng tự động vừa đúng mở cửa. Tôi quyết định xuống tầng 1 xem thử. Đột nhiên có một âm thanh không phải của tôi vang lên trong cầu thang. Và nó ngày càng gần. Dưới ánh trăng, tôi cố gắng nhìn. Chỉ thấy ở gần đó có một người phụ nữ đang bò trên mặt đất, tóc dài xóa trên mặt đất. Nhìn kỹ hơn, tôi mới phát hiện người phụ nữ này không có tay. Âm thanh tà cá kia là tiếng cô ta di chuyển bằng khứu tay. Trong ký túc xá không có phụ nữ di chuyển bằng khứu tay. Nếu phát hiện, xin hãy tránh xa, đừng nói chuyện với cô ta. Đừng nói chuyện với cô ta. Nếu không, hậu quả tự chịu. Quy tắc này hiện lên trong đầu tôi. Tôi nín thở và muốn rời đi. Nhưng lại thấy cô ta dưới ánh trăng đột ngột ngẩng đầu lên. Âm thanh tà cá ngừng lại. Trong cầu thang yên tĩnh, chúng tôi nhìn nhau. Có thể giúp tôi lấy lại đôi tay không? Đừng nói chuyện với cô ta. Đừng nói chuyện với cô ta. Tôi im lặng không nói gì, nhưng nghe thấy giọng phụ nữ sắc nhọn. Nói chuyện với tôi không sao đâu. Quy tắc là giả. Giúp tôi lấy lại đôi tay. Tôi có thể nói cho cậu biết quy tắc thật sự. Thông tin hiện tại quá ít. Tôi không thể đánh giá câu nói này có thật hay không. Đôi tay của tôi đang ở phòng quản lý ở tầng 1. Hiện giờ còn kịp. Nếu lấy lại được, tôi sẽ nói cho cậu biết quy tắc là giả. Giọng phụ nữ nghe có chút run rẩy. Giọng điệu gấp gáp, lẫn chút hứng thú. Lúc này ánh mắt của cô ta đang nhìn chằm chằm vào chân tôi đang nâng lên. Như thể ngay giây tiếp theo tôi sẽ bước vào hành lang. Vì vậy, tôi thử đưa chân ra ngoài. Quả nhiên phụ nữ lao về phía tôi. Tôi lập tức rút lại động tác giả. Cô ta lao hụt, đầu đập xuống đất phát ra một tiếng động lớn. Tôi cầm bình cứu hỏa đập xuống liên tiếp. Trong bóng tối, cơ thể cô ta nhanh chóng phân hủy rồi biến mất. Tôi đến sảnh tầng 1. Máy bán hàng lúc này đang phát ra ánh sáng kỳ quái ở góc. Phát hiện sinh viên từ phòng ký túc 4,009. Số lượng nữ quái bị tiêu diệt 1. Tự động đổi qua. Ngay sau đó, một chai nhỏ rơi ra từ bên trong. Mở ra là một mảnh giấy. Con cừu đen, trên người cậu có lông cừu không? Có. Có 3 túi, một túi để cho chủ nhân, một túi cho phu nhân, túi cuối cùng cho cậu thiếu gia đang khóc bên đường. Tôi cất mảnh giấy đi. Một cô gái kỳ quái đang đến gần tôi hơn. Cùng chơi một trò chơi đi. Cậu phải trả lời được câu hỏi của tôi thì tôi mới để cậu đi. Không thì cậu phải ở lại với tôi. Cô gái nở một nụ cười quái dị. Tôi nhìn cô ta chăm chú. Không biết chứ. Biểu cảm của cô ta đột nhiên trở nên ngây ra. Mù chữ. Cô gái đứng đó, ánh mắt không rời khỏi tôi. Ánh mắt đó như muốn nuốt sống tôi. Tôi trở về phòng. Mọi người thấy tôi thì khóc vui mừng. Tiểu Linh, cậu sao lâu thế không về? Gửi tin nhắn cho cậu mà cậu cũng không trả lời. Tớ suýt nữa tưởng cậu đã chết ở ngoài rồi. Thôi đi, khóc xong còn xấu hơn con quái vật tôi mới thấy. Cậu ta không phục, vừa khóc vừa hít mũi. Không khí trong ký túc xá trở nên thoải mái hơn một chút. Tiểu Linh, cậu ra ngoài vừa rồi có phát hiện gì không? Quái vật tấn công người cần một số điều kiện nhất định. Tôi đã tổng hợp ra các điều kiện, sau đó lấy ra mảnh giấy trong túi. Mảnh giấy này hiện giờ không rõ ràng lắm.
Ngày mai tôi sẽ đi xem lại. Tiểu Linh, cái nhà này không có cậu thì tan rã rồi. Vì chúng tôi, cậu lại có thể cống hiến bản thân như vậy. Nếu sống sót ra ngoài, tôi nhất định phải tặng cậu một lá cờ. Cảm ơn ân huệ lớn của cậu. Tiểu Tiểu bắt đầu nói lung tung. Im đi, nếu không đây là một trò chơi nhóm. Theo đơn vị phòng ký túc, tôi đã sớm ném các cậu ra ngoài rồi. Cậu vẫn nên cảm ơn nhóm trưởng ân huệ đi. Tiểu Tiểu còn muốn nói gì đó. Lúc này đã là 10 giờ. Ngay sau đó, tiếng gõ cửa phòng ký túc vang lên điên cuồng. Có đang đủ người trong phòng không? Giải tích xong chưa? Tiểu Linh run rẩy lên tiếng. Quái vật bây giờ học giỏi như vậy sao? Tôi và 3 người khác đồng loạt vẻ mặt ngơ ngác. Bạn học nói, cô ấy đang ôn thi đại học. Tiểu Tiểu nói, vậy để cô ấy học đi, chúng ta đừng làm phiền, chỉ bị câu nói này. Còn thi đại học mà lại mù chữ. Tiểu Linh lập tức chế giễu. Hình như ngoài cửa có nghe thấy câu này. Sau một giây im lặng, liền bùng nổ một trận gõ cửa dồn dập. Đừng để ý hắn ta, chúng ta đi rửa mặt đi. Phòng ký túc tạm thời an toàn, đi ngủ sớm. Mọi người trả lời một câu rồi mỗi người làm việc của mình. Sáng hôm sau, tôi lại đi một vòng hành lang. Mày bán hàng hôm qua đã nói về việc tiêu diệt nữ quái. Đổi quà nữ. Tôi nghĩ người phụ nữ hôm qua chắc chính là cô ta mà tôi đã gặp trong cầu thang tối qua. Nhưng hôm nay đi lên đi xuống mấy lần, không thấy bóng dáng của cô ta. Có thể là cô ta chỉ xuất hiện trong khoảng thời gian như mày bán hàng, chỉ vào giữa 9 giờ tối đến 10 giờ tối. Nếu vậy, tôi chỉ có thể đi tới phòng quản lý ký túc mà cô ta nói. Căn phòng này không khác gì so với bình thường, chỉ có điều quản lý không thấy đâu. Tôi thử tìm trên bàn, hy vọng tìm được chút thông tin hữu ích. Kết quả trên giường, tôi phát hiện ra 4 chữ: quy tắc quản lý. Do dự một lúc, cuối cùng tôi chui vào gầm giường. Quy tắc quản lý: 1. Quản lý không thể từ chối sinh viên ở lại qua đêm. 2. Quản lý không thể tấn công sinh viên vào ban đêm. 3. Quản lý không được từ chối yêu cầu của sinh viên, nhưng có thể thu phí từ sinh viên. 4. Nam nữ không thể ở chung phòng, yêu cầu quản lý nghiêm túc kiểm tra. 5. Quản lý không được tự ý rời khỏi vị trí, vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm. 6. Quản lý có quyền trừng phạt sinh viên 6 phạm. Khi tôi định chụp ảnh, bỗng có một hơi thở của người thứ hai vang lên bên tai. Tôi quay lại, ngạc nhiên, một người phụ nữ đứng bên giường, bắt được một con chuột nhỏ không nghe lời. Bạn của tôi từ dưới giường chui ra, bắt được một quản lý tự ý rời vị trí. Gương mặt bà ta đột nhiên trở nên u ám. Bà ta nhìn tôi từ trên xuống dưới rồi hỏi, bạn chính là sinh viên đó phải không? Chưa kịp để tôi lên tiếng, bà ta tự nói với mình rồi bảo tôi đi đi. Tâm trạng tôi tốt, cậu gầy gò quá, cũng bị đẩy ra ngoài rồi. Một cơn gió mạnh đột ngột thổi đến từ sau lưng, thổi mạnh tôi ra ngoài cửa.